Các đồ họa MSI Radeon RX580 X8G mất nguồn. Khách từ Vũng Tàu vượt hơn trăm cây số đến Thành Vinh Center. Các đồ họa, đặc biệt là những dòng cao cấp như MSI Radeon RX580 X8G là một trong những linh kiện máy tính khó sửa nhất hiện nay. Với thiết kế phức tạp, nhiều lớp mạch và linh kiện chuyên sâu, chỉ cần sai sót nhỏ cũng có thể khiến các hư hỏng nặng hơn. Chính vì vậy, không phải nơi nào cũng đủ thiết bị và tay nghề để xử lý những ca mất nguồn như thế này. Tại Thành Vinh Center, chúng tôi chuyên nhận sửa các đồ họa từ cơ bản đến chuyên sâu. Sở hữu hệ thống máy móc hiện đại và kỹ thuật viên nhiều năm kinh nghiệm, trung tâm đã xử lý thành công hàng trăm ca khó. Đó cũng là lý do vì sao rất nhiều khách hàng từ các tỉnh xa sẵn sàng gửi các màn hình về Thành Vinh để sửa chữa. Nếu VGA của bạn gặp sự cố, đừng vội từ bỏ, hãy để đúng nơi, đúng người xử lý.